Ê, ê. Được rồi, mình thả. Được rồi. Được rồi, không cắn nữa. Được rồi. Được rồi, được rồi. Được rồi, không cắn nữa. Má chó đớp vào tay chứ. Được rồi. Được rồi, được rồi, được rồi. Không cắn nữa. Tránh ra chỗ khác, được rồi. Được. Cái đấy chả biết thế nào lại lại làm đốt vào đấy chứ. Thế này mày đi mày đặt vào cái bụng bô chứ cái gì. Được rồi. Không men đấy, được rồi. Được rồi, được rồi. Nặng phết. Lấy kém về răng được mà. À, không đang nói. Ấy là thòng được rồi nhưng mà lại tuột. Thế là thòng lại phát nữa nó nhảy xuống. May mà em nhanh hơn chó ấy. Thành quả. To phết. Thế là xong. Ừ. Giỏi cái đấy, mấy con chó này. Cắt cái này, nó trông nó đi mất.